Xin chào mọi người, mình là Hoàng Kha và mình đam mê tham quan bảo tàng từ hồi nhỏ. Ngày nay dịch Covid đang hoành hành nhưng mà điều đó cũng sẽ không ngăn cản mình thực hiện đam mê của mình. Vì thế, ngày hôm nay mình sẽ tham quan bảo tàng online cùng với những người bạn của mình. Say hi guys. Thôi, nhanh đấy đâu, bài nữa. Ai bạn mày Kha? Chịu thà. Ok, vậy Khôi, hãy nêu một thứ mà mày thích. Tao thích bóng rổ. Ok, vậy đầu tiên chúng ta sẽ đi tham quan bảo tàng mỹ thuật online nhé. Bây giờ chúng ta sẽ tham quan bảo tàng mỹ thuật. Đầu tiên thì khu nhà bảo tàng mỹ thuật trước đây thuộc về một thương nhân người Hoa. Nó có sự kết hợp hài hòa giữa kiến trúc Pháp và kiến trúc Á Đông. Thì như tụi mày thấy ở đây, đó, nó đẹp không? Wow. Sàn nhà này là kiến trúc Á Đông á. Ghê. Đây là cửa sổ kiến trúc giống Pháp đó. Đấy. Ok, ngoài ra thì ông này cũng đã từng làm chủ một số công trình nổi tiếng khác như là bệnh viện Từ Dũ, trung tâm cấp cứu Sài Gòn hay là khách sạn Majestic ấy. Dữ. Trời, ngày xưa cưới ông chợ ta. Rồi, do bảo tàng khá là lớn nên chúng ta cũng sẽ tập trung vào hai mảng chính là mỹ thuật hiện đại và mỹ thuật cổ thôi nha. Bây giờ hãy tưởng tượng như chúng ta vừa vào tòa nhà nhé. Đây là tầng 1, tầng của mỹ thuật hiện đại sau năm 75, gồm các tác phẩm điêu khắc, hội họa đang xen lẫn nhau. Đây là những tác phẩm điêu khắc mà được trưng bày trong tầng 1 của bảo tàng mỹ thuật. Đó. Mày thấy giống như người này đang cầm cái giỏ rồi cứ như là người thật vậy á, đúng không? Cứ như là người thật. Khác nhau luôn. Wow. Tao cũng vậy. Hay mà. Tiếp đến là tranh sơn dầu. Từ từ. Đây, tranh sơn dầu. Đó, tranh sơn dầu. Khiến tao có những lời liên quan đến bức tranh á. cái đó là tao nói để rồi. Đây là mày cũng thấy đây là chị công nhân làm trong nhà máy, hình như là vậy. Vẽ như thật vậy. Đỉnh vậy. Nó là thật mà. Rồi tiếp theo là tranh sơn mài, tranh sơn mài. Mấy anh lính. Bến Nhà Rồng thì phải, nhìn giống không phải bến Nhà Rồng mình ở Đại chứ, nhìn rất là giống những con thuyền. Và đây là đây có vẻ như là một gia đình trong đây đúng không? MV đang đâu MV đang ok, MV đang vào, không sao, chắc cái đó chơi vô cũng được, không sao. Cái này mình chưa có serious lắm. Đây là đánh cá và đây là nhìn mặt giống thằng Quân. nhìn người cũng giống giống thằng Quân. Như lão Hàng. Nhưng mà lão Hàng. Ok. Vậy thì chúng ta đã xong hết tầng 1. Bây giờ chúng ta sẽ lên tầng 2 của bảo tàng, nơi chứa mỹ thuật hiện đại trước năm 75. Đầu tiên là tranh ký họa kháng chiến. Đây là bức tranh của Võ Xưởng có tên là Cô Giao Liên. Mày đang thấy rồi đúng không? Wow, that's so beautiful. Xinh quá. Đây là Giặt hết đi cho kịp nắng, cơm muộn cũng không sao của Ngô Viễn Chi. Tường Anh, mày có giặt đồ giống vậy không Tường Anh? Nhậu máy Kha. Ai rảnh. Hành quân qua suối, nữ pháo binh trảng bàn Tây Ninh. Yep, I'm just gonna... Đây. Đó. Đẹp không? Mấy cái trên thì sắc hơn, cái này nó ảm đạm. kiểu vậy. Ok, tiếp theo là tranh cổ động. Tranh cổ động đây.
mấy bạn thấy đây là trend của rồi. Thế hệ trẻ làm theo lời bác. Bóc Minh Khôi, mày có làm theo lời bác không? Đấy. Có chứ. Thì bác dạy 5 điều chính mà. Có. Ồ, Các vua hùng đã có công giữ nước, bác cháu ta phải cùng nhau giữ lấy nước. Và đây là một số poster khác. Trung Quốc phải tôn trọng luật pháp quốc tế. That's right, Trung Quốc. Cái này giống như là mấy cái mà chia trên mấy cái billboard ngoài đường ấy. Mày nhớ ngoài đường mà. Bây giờ chúng ta sẽ đi qua mỹ thuật cổ. Tưởng tượng những thứ mà tụi mày đang xài đi là có khi nó cũng được trưng bày ở bảo tàng vào mấy trăm năm sau đấy. Nhưng mà với lại thì chúng ta sẽ có một vài cổ vật gỗ như là tượng Phật Thích Ca. Thích Ca ở đây nè. Có niên đại từ thế kỷ 4, có nghĩa là khoảng hình như là hơn 1.000 năm trước rồi. Và nó được làm từ chất liệu gỗ, cao 138 cm, là cao gần bằng mày ở Tường Anh. Và nó không cao bằng tao Kha, nó cao hơn nó gấp đôi á. Rồi, tới đây chúng ta sẽ so sánh gốm Việt Nam so với gốm Thái Lan. Như các bạn thấy đây là gốm Việt Nam. Ta nhìn thấy giống trái dưa leo, nhìn giống trái khổ qua nhưng mà Đúng rồi, tao cũng biết. đây là trái hồ lô của Việt Nam. Đây là tượng Phụng Hàm Thư. Là một số cái khác. Đây là gốm cổ Nam Bộ. Thì nói chung cũng không nó là vậy. Và đây là gốm Thái Lan thì nó cũng hơi giống gốm Việt Nam, nhưng mà nó sẽ khác ở một chỗ. Nó sẽ khác ở một số chỗ là thường là gốm Thái Lan trong đây thì mình thấy là nó có nắp. Phần lớn đồ là nó có nắp trong đó. Sặc sỡ hơn nữa đúng không? Nó khá là sặc sỡ. Và kiểu như nó ánh vàng hơn nữa, nó có ánh vàng. Rồi, thì đó là bảo tàng mỹ thuật cổ. Hoàng Long ơi, hãy cho tao nhận xét đi, về bảo tàng mỹ thuật đi. Thì sau khi tham quan bảo tàng mỹ thuật á, thì tao nhận ra một số điểm tốt và số điểm cần lưu ý mà tao nghĩ là có thể giúp bảo tàng nó tốt hơn. Về mặt tốt á, thì tao thấy là trang web này có đầy đủ thông tin và hình ảnh rất là chân thật, được chụp trực tiếp từ các địa điểm nổi bật của bảo tàng, là những cái vườn tượng bên ngoài, ngay từ bên ngoài vào, xong rồi tới vào bên trong nó sẽ có các tác phẩm, xong rồi có cả hàng lưu niệm vân vân, tạo cảm giác chân thực như là mình bước vào trong đó. Xong rồi nó còn có đi sâu vào là một tìm hiểu về mỹ thuật trong và ngoài nước, có thể khiến khách tham quan mở mang kiến thức, như là tìm hiểu về họa sĩ Nguyễn Thái Hà, Bùi Quang Ngọc vân vân, bức tranh Mona Lisa từ trong cho tới ngoài nước. Thì cuối cùng là nó còn cập nhật những sự kiện đã, đang và sẽ diễn ra để mình có thể dễ dàng theo dấu và có thể tham quan trong tương lai, mình cập nhật thông tin mới nhất. Nhưng mà nó lại có một số nhược điểm mà tôi thấy là không vừa, thấy là hơi không hợp lý. Đầu tiên là web thiết kế kiểu brochure, là chứ không phải là tour, không có âm thanh mà được ghi âm trước đó, là khách khó có thể hiểu rõ giá trị chân thực nhất của hiện vật. Ngoài ra là web cũng không có chỉ ra những địa điểm, những điểm nhấn mà khách tham quan thường sẽ tập trung, là những điểm mà khách tham quan sẽ thường xuyên lui tới, những điểm nổi bật. Nên tôi nghĩ là mình cần nói thêm về cái đó. Thì cách khắc phục tôi nghĩ là mình cần lập trình thêm hai cái chức năng đó để khách dễ dàng tham quan, dễ dàng tương tác. Ngoài ra thì thấy có một chỗ là người ta có một cái bảo tàng 3D á, là mình lên web và mình có thể tham quan như kiểu là tham quan ở ngoài đời thật. Tao từng thấy đó rồi, nên là tôi nghĩ là bảo tàng có thể học theo cách đó cũng được. Rồi. Như vậy thì đây chính là kết thúc của cuộc hành trình tham quan bảo tàng online của chúng ta. Bye bye.